Mở đầu trailer tập 61 Thế giới hoàn mỹ, Thạch Hạo và đám người Hỏa Linh Nhi sau khi nhờ được Tiểu Tháp ra tay trợ giúp với một cái giá trên trời thì bọn họ ngồi trên gia hư không thú bay đến một địa điểm khác tránh gây sự chú ý. Bay được một đoạn thì tất cả phát hiện ở phía xa có một vật gì đó phát ra ánh sáng chói mắt. Không ngần ngại liền tiến lại gần. Khi đến nơi, một cỗ năng lượng từ trong hư không đánh xuống khiến tất cả mọi người thất kinh. Vù một tiếng, ánh trắng lóe lên, trên tế đàn xuất hiện một chiếc bình toàn thể trắng bóng, lập tức hấp dẫn sự chú ý của mọi người. Tất cả đều không tin vào mắt mình, không nghĩ tới lại thành công. Từ thượng cổ tới giờ, nhiều năm trôi qua, như vậy mà bình thần băng trong truyền thuyết vẫn còn tồn tại ư? Thạch Hạo xoay tay rồi đem bình thần băng vào thế giới hộp báu, sau đó lại nhét vào trong tiểu tháp để ngăn cách khí tức. Sau đó, từ trong tiểu tháp, hắn lấy ra một miếng đồng thau mở ra thế giới hộp báu. Hào quang lóe lên, mấy trăm ký hiệu đan dệt cuối cùng tỏa ra thánh huy. Hư không xuất hiện một cánh cửa, rồi bọn họ nhanh chóng tiến vào trong tiểu thế giới. Lạnh quá. Lúc này, Thạch Hạo buông tay, chiếc bình rơi trên tế đàn. Thật sự rất lạnh, quả thật có thể làm đông đứng linh hồn của người khác. Lúc trước khi thu thổi vật này thì nó dựa vào bảo thuật, chưa từng tiếp xúc với thân thể, bây giờ mới biết sự lạnh lẽo tới cỡ nào. Đại Không Tiểu tưởng Thạch Hạo giả bộ nên không tin, vừa mới chạm tay vào thì lập tức trên người xuất hiện một lớp băng mỏng, gần như đông cứng lại, khiến cho nó vô cùng sợ hãi, nhanh chóng lùi về sau. Tất cả mọi người lúc này cũng bị những khối băng sắc nhọn không ngừng công kích. Thạch Hạo sau khi chạy thoát khỏi khối băng kia thì hét lớn: "Mọi người chớ có làm loạn, ta dựa theo những gì ghi chép trên tấm da thú để mở phong ấn ra nè." Dứt lời, hắn liền khống chế phù văn, truyền thần lực vào trong bình thân băng. Toàn thân chiếc bình trắng như tuyết, bên trên có không ít ký hiệu. Sau chốc lát, phát sáng tỏa ra uy thế ngập trời, đánh bay cả đám ngã nhào xuống mặt đất. Thạch Hạo vận dụng pháp môn công bằng, khống chế cỗ năng lượng mạnh mẽ kia. Hào quang trên không tỏa ra ba động, không ngừng hút lấy khí tức trần thế xung quanh. Đại Không Điểu đứng không vững, suýt chút nữa bị nó hút vào. Sau một hồi chật vật, rốt cục chiếc bình kia cũng mở ra. Không cần nói, đám Đại Không Điểu, Hỏa Nha, ngay cả Vân Hy và Hỏa Linh Nhi cũng chẳng thèm để ý hình tượng, nhanh chóng tiến lại gần chiếc bình, muốn nhìn xem thử hình dáng nó ra sao. Một hạt kim đan, Đại Không Điểu kêu lên. Sau khi Thạch Hạo dùng thần niệm thăm dò thì viên kim đan này bắt đầu lăn tròn, sau đó đột ngột tách ra, không còn hình cầu nữa mà tỏa thành một con tằm màu vàng. Nói chính xác hơn, đây không phải là tằm mà là một con thần trùng rất mập, óng ánh trong suốt. Nó ngửi một cái tựa như phát hiện ra thứ gì khiến nó hài lòng, xoay quanh trên người Thạch Hạo như là đang đòi hỏi vật gì. Thạch Hạo tìm khắp trên người, nó muốn tìm ra thứ gì đó thích hợp nhất với thần trùng, bởi vì cô gái áo xám đã từng nói nó có thể nuôi sống thần trùng này. Toàn bộ tài sản của mình đều vứt hết vào trong túi càn khôn, cho nên hắn nhét con thần trùng này vào trong đó, mặc cho nó lựa chọn. Vài ngày sau đó, bọn họ đi quanh dược đô tìm kiếm thêm thức ăn cho Hoàng Điệp. Lúc này, một tờ pháp chỉ triệu kiến Thạch Hạo của Bất Lão Sơn khiến mọi người không ngừng bàn tán. Thạch Hạo rất khó chịu, Bất Lão Sơn thì làm sao? Muốn triệu kiến ai thì người đó phải tới ngay ư? Ta ở dược đô, các người có thể tới đây ý kiến. Cuối cùng, Thạch Hạo buông ra một lời đáp trả câu trả lời kia. Ngoại giới ồ lên, Tiểu Thạch rốt cuộc cũng xuất hiện, bắt người của Bất Lão Sơn phải tới gặp mình. Khí phách quả nhiên là rất lớn. Mấy ngày qua đi, người của Bất Lão Sơn cũng không có tới, cho nên hắn quyết định về thắp nhà một chuyến, tiện thể mang theo đám Hỏa Linh Nhi cùng Vân Hy về chơi. Khi gai nàng xuất hiện, người trong thôn thấy Thạch Hạo dẫn hai mỹ nhân xinh đẹp về, liền vô cùng mừng rỡ. Nhất là đám con nít bọn chúng không ngừng quấn quýt canh hai tiểu tỷ tỷ xinh xắn do ca ca Thạch Hạo mang về. Hỏa Linh Nhi cùng với Vân Hy đối với đám nhóc này cũng một mực yêu quý. Hơn nữa, người trong thôn cũng rất thân thiện, khiến hai nàng vô cùng thoải mái. Lâm Hổ, Đại Tráng, Bì Hầu thấy thế cũng không ngừng trêu chọc hắn. Tiểu tử này đã không làm thì thôi, một khi đã làm là phải làm chuyện kinh người nhen, sớm hối thúc ngươi, nhưng không ngờ rằng lại vác trở về hai cô gái thật xinh đẹp thế này. Sau khi chiêu đãi mọi người một trận nao nê, Thạch Hạo dẫn cả đám đi tham quan Thạch Khôn, khiến bọn họ ngạc nhiên. Nơi đây không chỉ dược liệu phong phú mà Thiểm Điện Quyển, Hạc Lông Đỏ, Khỉ Lông Vàng, tất cả đều là con cháu của các loài mạnh mẽ thì càng thêm thán phục hơn nữa. Những con vật bé nhỏ này đều là thú nuôi của những đứa bé trong thôn. Nếu như có thể nuôi bọn chúng đến lúc trưởng thành thì trong tương lai nhất định chúng sẽ trở thành một đội quân có sức chiến đấu kinh khủng. Cuối cùng, bọn họ mang theo vẻ kính nể đi tới bái kiến gốc liễu lớn đang tỏa ra hào quang nằm ở trước thôn kia. Đến đây thì cũng hết tập 61 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.